mấy đêm vai à nó bị khuyên giả hay dũng tiền đi để cho con vâng cắt bút thế để cháu mang đi cho thử ra bác nhé. Xăng. Con máy này chắc là lâu lắm rồi không được sử dụng rồi hay sao ấy. Bụi bẩn bám mốc đây luôn. Con máy này chắc là nghỉ ngơi lâu quá rồi. Này, mốc hết cả ra này. Đứt cả dây rồi, này, đứt dây rồi. Đây nó rất là cái làm cái
tính cái mặt tao Lúc na ở dưới đẻ bác. Vâng. À, đó ở với bà. Vâng. Tùng đi Bên rửa, kia. đi rửa bát sửa máy đi. Được chai đấy. Rửa tập đi tập với bác sửa máy này. Đây này, rửa ra nó còn dính ở đây này. Bố gì đang xì. Bố gì này lau đi xong rồi tí nó quay thử xem là nó có đánh lửa không nữa. Sợ lâu rồi.
Bây giờ mình vệ sinh xong rồi bây giờ mình test thử xem là cái boji này còn đánh lửa được không nhá. Boji này vẫn hoạt động nhá. Nhiều đặc biệt được rồi. Như là đi rượu à?
cái dây ngắt nguồn này đứt rồi, nhưng mà nó đang ngắn quá nên là chắc là phải chế lại cái dây điện.